Ôi Ôi hai con luôn mà, những con bự con ghét Dương đây cộng dây rồi, bự ghét rồi. Bự nhỏ nhỏ lại. giật cái nó Dương. Tha kìa. Ủa? Mày ăn không? Nhả. Luôn cái cỡ này không nhiều quá, mười mấy con. Bự quá. Quá bự luôn. Bự ghê luôn. Bự thấy ghê luôn á. Đây, cá mình sạch sẽ các bạn. Giờ mình đi chiên ăn các bạn. Chiên cái đâm nước mắm tỏi ớt chua ngọt, chấm rau luộc, hết sảy luôn. Giờ mình chiên cá các bạn ơi. Để con nhỏ nhỏ chiên ăn nó ngon, nó giòn hơn con bự. Làm nước mắm ăn, mắm chưa ngọt ăn. Hả? Làm nước mắm chưa ngọt ăn. Con ăn. Cá chín rồi, về gấp cá nha các bạn ơi. Quá giòn, tươi giòn hết sảy luôn. Wow. À, vàng ngon cực kỳ luôn. Wow, con nào mấy vàng tươi luôn. Quá dẫn các bạn. Giờ mình rửa rau luộc ăn nha các bạn. Chiên cá rau luộc là hết sảy luôn. Này đậu rồng, này bông bí, đậu bắp, nhãn lồng, này rau ngổ, đọt mì. Đó, quá trời rau luôn. Rau lang nữa, rau muống nữa. Nhiều rau luộc ăn ngon lắm bạn. Giờ rửa luộc ăn các bạn ơi.
Rồi giờ mình đâm tỏi ớt, mình làm nước mắm chua ngọt ăn nha các bạn. Chấm ngon cực kỳ luôn. Giờ đó đường một ngọt nước mắm này vô ăn. Đây, bữa cơm quá ngon luôn các bạn ơi. Ôi, cá nó tươi, rau nó cũng tươi nữa. Chấm nước mắm ăn là hết sảy luôn. Giờ thưởng thức mấy bạn. Rồi, mình mời mấy bạn nha các bạn ơi. Wow, cá quá trời tươi luôn. Đây, mời các bạn nha các bạn. Ồ, chấm nước mắm ăn là hết sảy luôn. Quá ngon. Rau nó tươi. Quá ngon luôn bạn ơi. Rau tươi, cá tươi giòn. Hết sảy luôn. Ngon quá. Ngon quá ngon.